Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý thính giả tác phẩm Đừng chết ở Ả Rập Xê Út của tác giả Nghiêm Hương. Phần 17 cũng là phần cuối có tựa đề Chạy trốn. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Một tối sau tuần đầu tiên, khi chúng tôi đang khuân các mâm thức ăn ngoài vườn vào lúc nửa đêm, thì nghe tiếng hét thất thanh trên tầng. Tất cả nháo nhào chạy lên. Trước cửa phòng giặt, Mama Celia đang trợn mắt trợt mũi, vừa quát vừa đánh cô bé tóc xù chuyên giặt đồ một cách tàn bạo. Bà quất roi túi bụi, còn cô gái cong người lại, lấy tay che lên đầu chịu trận. Những đường roi xé rách lưng áo thành từng vệt tơi tả rướm máu. Cô gái rú lên mỗi khi bà quất xuống. Sai ra lao đến, lôi cô gái ra và nói gì đó với Mama, giọng khẩn cầu. Chị chắp tay vào xin Mama, mắt chị đỏ hoe, nhẫn nhục. Mama dừng tay, giận dữ liếc cô gái kia một cách căm ghét. Bà quay lưng đi xuống dưới, mọi người sợ rúm lại, lật đật đi theo bà. Tôi nán lại, lúc đó tôi thấy Karen chui từ cánh cửa mở ra sân thượng vào khu phòng. Sai ra nói với cô gái kia rất nhiều bằng tiếng Philippines. Còn cô gái vừa lắc đầu vừa rít lên khi sờ vào những vết roi đã sưng phồng lên trên vai, tay và lưng. Tôi vẫy Karen ra ngoài. Chắc chắn chị phải biết chuyện gì đã xảy ra, nếu không chị đã không trốn ở ngoài như thế. Đúng như tôi nghĩ, Karen nói, cô gái đó đã lén lút phục vụ cho Cuban được hơn tháng nay. Lúc tối chị đi gom đồ ở các phòng lên cho cô bé giặt thì không thấy cô ở bếp phụ với mọi người, cũng không thấy cô trên phòng giặt. Lúc đó ngoài vườn nhộn nhạo rất đông người nên chị phải xuống ngay để còn làm việc. Khi Mama phát hiện cô gái không có mặt trong số những người phục vụ, bà đã đi tìm. Có lẽ bà đã tìm thấy cô ở nơi cần tìm. Hơn thế nữa, khi lôi cô về tới khu giặt đồ, bà còn phát hiện ra cô để quần áo trắng của đàn ông chung với phụ nữ. Đây là điều cấm kỵ ở đất nước này. Đã thế, trong đống quần áo trắng mà bà lôi ra khỏi máy còn có cả đồ lót của phụ nữ và đồ trẻ con, lẫn với đồ đi lễ của ba và những người con trai. Quần áo của phụ nữ và đàn ông tuyệt đối không được giặt chung. Bà đã nổi cơn lôi đình. Trước khi đem ra cho ba xử, bà phải trút cho hả cơn giận tóe lửa của mình. Karen sợ quá trốn mất, vì bà mà nhìn thấy chị sẽ chất vấn chị có biết chuyện Cuban và cô đồng hương hay không. Bà biết thừa ai là người luôn bao che cho Cuban. Tôi nghe mà không hình dung được điều gì sẽ xảy ra tiếp theo, nhưng việc cần nhất là tôi phải quay xuống ngay lập tức. Mùi nguy hiểm bao phủ khắp cả khu nhà. Mãi tận tới gần 7 giờ sáng hôm sau, chúng tôi mới được nghỉ vì bữa tối kéo dài gần tới 4 giờ rưỡi sáng. Buổi dọn dẹp lâu hơn thường lệ vì những lời thì thầm về câu chuyện nửa đêm khiến những bàn tay chậm hơn vài nhịp. Sai ra vậy tôi xuống kho, chúng tôi chỉ được ngủ hơn 1 tiếng và khi dậy phải đi trang trại. Cái kho lạnh ngắt, tay Sai ra cũng vậy, chị nắm tay tôi và nói, giọng rất khẽ nhưng quyết liệt. Honey, có lẽ tôi phải lỡ hẹn với cô rồi. Tôi vừa đứng ra bảo lãnh cho con bé để Mama không đánh nó nữa, nhưng tôi sẽ phải kiếm cách lo cho nó về, chứ không thể để nó ở đây được. Sir Adupla đã xin ba không trừng phạt nó vì đang là tháng lễ hành thiện. Tuy nhiên, ông đã để ngỏ việc cho Mama muốn làm gì nó thì làm. Nó là đồng hương của tôi không thể bỏ nó được. Tôi rụng rời tay chân. Sai ra nói có tình có lý. Tôi biết chị sẽ làm thế và cơ hội của tôi đã được định đoạt xong. Nước mắt chảy dài, tôi gật đầu với chị, rồi tôi tháo đôi bông tai bằng bạc ra đưa cho chị. Sai ra, em cảm ơn chị. Em đã tự hứa với mình, dù chị có giúp em hay không, em cũng sẽ tặng chị đôi bông tai này. Em biết chị rất thích nó, bây giờ nó là của chị đó. Sai ra xua tay,
lắc đầu quầy quậy. Tôi không thể cầm cái gì của cô được. Số tiền cô đưa cho tôi trót gửi về nhà mất rồi. Tôi sẽ trả lại cho cô mỗi tháng một ít, cho tới lúc hết nhé. Tôi nói chị không cần phải làm thế, tôi tặng chị luôn chỗ tiền đó và hãy cầm đôi bông tai của tôi vì đó là món quà tôi đã định sẵn cho chị rồi. Sai ra không thắng nổi cám dỗ, chị cầm đôi bông tai lên và bỗng nhiên chị ôm tôi một cái rồi buông ra rất nhanh. Chị cảm ơn tôi và lôi những túi thức ăn thừa ra khỏi tủ đông, mang ra sân để sẵn. Tôi thì hỗn độn rã rời. Không lên phòng, tôi chui vào kho đồ khô, lăn ra miếng thảm bé xíu và thiếp đi, cho tới khi tiếng ồn ào bên ngoài đánh thức, báo việc đi trang trại làm việc trong lúc cả thế giới Hồi giáo đang chìm trong giấc ngủ. Tuần tiếp sau tôi yếu hẳn đi, tâm trạng của tôi tồi tệ vô cùng. Sai ra nói với tôi chị sẽ xác nhận cho cô gái kia rằng ba hoặc mẹ của cô ở quê bị mất. Ở Ả Rập, cha mẹ và con cái là hai thế hệ được bảo hộ, chăm lo nhất, nên cái cớ như vậy thì ba không thể không cho về. Chị nói tôi phải đợi tới lễ Ramadan mới về được, vì chị cố chờ cho tới khi Sir Abdullah có mặt ở nhà. Nếu ba đồng ý mà có Sir Abdullah nữa thì mama không muốn cũng phải gật đầu. Sir là một quan chức vô cùng mẫu mực ở thủ đô Riyadh. Không nhờ quyền thế của cha mà bằng sự tử tế của mình, Sir được thăng tiến liên tục. Mama tự hào và tin tưởng nghe lời người con này một cách tuyệt đối. Khi quyết định chuyện gì, Sir sẽ phân tích phải trái một cách điềm đạm và Mama cứ thế mà nghe theo. Câu chuyện về Sir tôi đã được nghe từ miệng rất nhiều người và chỉ nghe thấy những lời ca ngợi mà thôi. Như vậy cô bé kia chắc chắn có thể về nhà rồi. Tôi cố gắng bao tháng nay chỉ để Mama bớt khắc nghiệt. Tin tôi một chút xíu. Tôi vừa xin bà ứng trước lương và bà đã đồng ý đưa cho tôi trước 1 tháng lương. Tôi đã đưa cho Sai ra phòng khi tôi được về, mà Mama giữ lương tôi sẽ không còn gì đưa cho chị nữa. Bây giờ mọi thứ đột nhiên trở nên vô nghĩa. Tôi như cái bóng, không nói không rằng với bất cứ ai, chỉ lầm lũi làm việc. Đến mức Mama còn phải hỏi mọi người sao tôi lại đáng sợ như thế. Không ai hiểu chuyện gì và đồng loạt né tôi nếu có thể. Cuối cùng, vào một đêm giữa tháng 7, trong lúc tất cả ngồi nghỉ một chút đợi dọn bữa tiếp theo, khi Mama và các madam cùng ba thức dậy, thì Sai ra hiệu bằng mắt cho tôi. Vội vàng vờ đi vệ sinh, tôi leo lên tầng, lẻn ra sân thượng gặp chị. Cẩn thận cài cửa lại, Sai ra nói rất nhanh. Tối ngày mai, ba Sir Abdullah sẽ ăn chung với Mama và các madam. Tôi sẽ lựa lúc mọi người đi hết. Chỉ còn ba và Sir Abdullah ngồi đó, sẽ để cô bưng trà ra cho ông. Cô sẽ phải khóc thật sự nhé. Hãy xin ông cho cô về thăm nhà vì ba mẹ cô vừa bị bệnh nặng. Hai người đàn ông tử tế ấy nhất định sẽ cho cô về. Tôi có thể lấy đầu đảm bảo. Tôi đang liều tính mạng mình vì việc này, thế nên cô không được hở ra với ai đấy. Tôi lấy tay bụm miệng, Sai ra không để ý, chị nói tiếp, lần này là nói với chính mình. May quá, tôi chưa nói gì với con bé kia về việc giúp cho nó về. Không bị Mama đánh, nó lại tiếp tục chui vào phòng của Ban. Tôi đã cảnh cáo nó nếu còn vào đó mà để Mama bắt gặp thì tôi sẽ không xin xỏ bất cứ điều gì cho nó nữa. Tôi không muốn giúp nó nữa, vì vậy cô chuẩn bị đi, tối mai tôi sẽ giúp cho cô về. Mất một lúc tôi mới định hình được cơ hội của mình đã quay trở lại. Tôi hứa với Sai ra là không nói với bất cứ ai và sẽ làm đúng những gì chị dặn. Rồi chúng tôi quay trở lại bếp, làm việc phờ phạc tới sáng hôm sau. Cả ngày hôm đó, tôi ở trong tình trạng hồi hộp đến cực độ. Tôi nhẩm tính những gì sẽ nói với ba suốt ngày tới tận tối khuya.
Sau khi mama cùng các madam đã về phòng, chỉ còn lại ba đang ngồi trò chuyện với hai người con, thì Saira bảo tôi bê mâm bánh trái cây ra cho ông. Khi bê ra, tôi xin ông cho tôi nói với ông một chút. Ông gật đầu. Tôi òa lên khóc. Không cần cố, bao nhiêu tủi nhục dồn nén khiến tôi khóc nức nở. Sir Adupla vội vàng đỡ tôi lên, bảo tôi ngồi xuống cái ghế bệt dưới thảm rồi nói. Tôi nức lên, nói với ba y như Saira chỉ. Ba và Sir Adupla cùng với Sir Adupra sửng sốt thật sự. Ba nói, cô không phải làm việc tối nay, cô hãy lên phòng nghỉ ngơi, tôi sẽ hỏi vé cho cô về nhà sớm nhất có thể. Tôi cảm tạ ông và quay vào bếp. Sau khi nghe tôi kể lại, Saira bảo tôi đi lên phòng nghỉ ngơi như ba dặn và phải làm ra vẻ đau thương thật sự để không một ai nghi ngờ hết. Tôi hỏi chị có cơ may không nếu ba nói thế. Chị nói ba chỉ nói một nửa thế cũng đã là chắc chắn rồi. Tôi chắc chắn sẽ được về, không còn hồ nghi gì nữa. Tim tôi bỗng lên, tôi không dám vồ lấy. Sai ra, tôi chỉ nhìn chị đầy biết ơn rồi chạy thẳng lên tầng. Một lát sau, Karen và mọi người lần lượt lên hỏi thăm tôi. Maxim húp vì khóc. Tôi không giải thích nhiều, chỉ nói ngắn gọn tình hình rồi trùm chăn nằm tiếp. Sarah cũng len lén bò lên rút vào ôm tôi chặt cứng. Nó khóc ướt cả má tôi, xót xa vì phải nói dối một đứa bé. Tôi chảy nước mắt và ôm lấy nó. Khoảng 3 giờ sáng, Mama xuất hiện. Không nói không rằng, bà tát tôi một cái thật lực. Bà rít lên bằng tiếng Ả Rập. Sai ra ở cạnh dịch lại cho tôi. Mama nói cô không thể giở trò gì được với bà. Cô sẽ không được về cho dù cả nhà cô có chết lăn ra. Sáng hôm nay cô vẫn sẽ phải xuống làm việc như thường. Ba cũng không thể cho cô về nếu Mama không đồng ý. Rồi mặt tôi nước mắt lưng tròng vì đau. Chị lạnh lùng đi ra mở cửa cho Mama đi xuống. Trong một thoáng, tôi chợt nghĩ hay chính chị là người bày trò và báo cho Mama để có tiền thưởng. Nhưng tôi không kịp định hình ý nghĩ vì Saira đã quay lại. Chị chốt chặt cửa phòng tôi thì thào. Yên tâm đi, Mama và ba đang cãi lộn rất to ở dưới nhà. Ba sẽ vẫn mua vé cho cô về, bất kể Mama nói gì. Ba nói kể cả cô nói dối thì tức là Mama đã đối xử với cô rất tệ nên cô mới đòi về. Ông sẽ không giữ người muốn đi, vì vậy ông sẽ đi làm thủ tục cho cô về đấy. Tôi không còn cách nào khác, vẫn xuống làm việc. 4 ngày tiếp theo, tôi như bị tra tấn trong địa ngục. Mama tìm mọi cớ để có thể đánh tôi. Sai ra tỉnh như không, chị không một lời khi nhìn cảnh Mama tát tôi dúi bụi. Lúc nhồi bột bánh mì và bỏ dầu không đủ định lượng như trong sách. Tôi có nói nếu bỏ như vậy thì bột sẽ bị cứng lại không nở được. Công thức như thế, nhưng tôi đã gia giảm cho hợp với những loại bột có trong bếp. Có thế thôi mà Mama đánh tôi và vứt cối bột vèo một cái ra sàn. Hoặc những chuyện cỏn con khác cũng là cái cớ để tôi bị đánh không thương tiếc. Mà tôi không thể gặp ba để hỏi được. Riêng cái tội tôi dám cả gan nói chuyện với đàn ông, lại là ông chủ của mình, đã là một tội Mama không bao giờ tha cho tôi rồi. Làm sao tôi có thể lộ liễu hỏi ba về việc của mình khi luôn luôn có một vài người phụ nữ trong nhà ngồi quanh ba. Tuyệt vọng tôi mặc kệ, liều lĩnh đi tìm Saira. Chị không có vẻ gì là sợ hãi, bảo tôi nếu cô muốn gặp ba thì tối nay khi ba và các sơ đi lễ về sẽ đi qua cửa sau để vào vườn ăn sáng. Cô hãy đứng ở trên sân thượng, chỗ những chảo anten ấy, chỗ ấy ba ngẩng đầu lên có thể nhìn thấy cô. Cô hãy hét lên, gây sự chú ý rồi dọa sẽ tự tử vì bị Mama đánh. Cô phải cố thủ ở trên ấy, mọi việc dưới này tôi sẽ lo. Nhớ cầm theo điện thoại đấy. Đâm lao thì phải theo lao, tôi không thể không nghe sai ra, chẳng có lựa chọn nào.
Tối hôm đó, chừng hơn 7 giờ, khi tất cả mama, madam và đám trẻ tụ tập đầy đủ ở ngoài khu vườn, ngọt ngào hương hoa, tôi kiếm cớ làm rơi chiếc nồi gang màu đỏ mua ở Mỹ từ trên cao xuống sàn bếp, và rất dễ dàng, mama tán cho tôi một cái hoa mắt. Chỉ đợi có thế, tôi chạy một lèo lên sân thượng, rút điện thoại ra nhắn cho Saira là tôi đã ở trên này rồi. Tôi ngồi thụp xuống đám chảo anten, đợi Saira. Một lát sau, chị nhắn lại, ba đang lái xe vào sân, cô chuẩn bị đi. Đúng lúc ấy, tôi nghe tiếng Karen hốt hoảng gọi tôi dưới dãy phòng của người giúp việc. Tôi luồn ra khỏi đám dây rợ chảo vệ tinh, leo tiếp lên trên bằng một cái thang sắt cũ kỹ lỏng lẻo. Trên cao này chỉ còn gờ tường của khu nhà và một phần cái tháp tròn của phòng khách, phía bên dưới nhô lên. Chỗ này chỉ dành cho những người thợ lên sơn lại đỉnh tháp mà thôi. Tôi bám vào gờ tường, nó cũng khá rộng đủ để tôi đứng vững. Có một sợi thép to bằng ngón tay cái bao quanh gờ tường. Tôi bám vào đó nhòm xuống dưới, gió thổi tóc tôi bay rối hết và bám vào mặt. Rồi tít dưới kia, tôi nhìn thấy 3 bóng áo trắng đang đi ngang sân sau vào vườn. Trên này, lấy hết sức bình sinh, tôi hét ầm ĩ. Ba ngước lên và lập tức mọi thứ bên dưới náo loạn hết. Ba giơ hai tay về phía tôi, Sir Adopla cũng chắp tay xin tôi. Họ hét lên rằng tôi đừng làm gì cả, họ sẽ lên gặp tôi và đáp ứng mọi thứ tôi đòi hỏi. Cơn phẫn nộ của tôi là thật. Tôi hét trở xuống rằng tôi không cần gì cả, tôi không chấp nhận cách mà mama đánh tôi, nhục mạ tôi. Các madam chắp tay lại khóc ầm lên. 4-5 người đàn ông khiêng những tấm nệm dài bày đầy ra sân phòng tôi nhảy xuống. Rồi mama xuất hiện, bà hét lên gì đó với tất cả, Saira nhắn cho tôi. Mama nói tất cả đi ăn đi, muốn nhảy cứ để cho cô ấy nhảy, chết một người không thành vấn đề với bà. Tôi đứng vọt dậy, lúc ấy không phải giả vờ mà là tôi muốn nhảy xuống thật sự. Mọi người lại rú lên, rồi tôi thấy 2 cô tiểu thư áp út cùng chạy đi. Sir Adopla chạy theo họ. Saira nhắn, Karen gọi về Việt Nam cho nhà cô trên Messenger đấy. Cô chuẩn bị nói những gì cô muốn với Sir Adopla nhé. Tôi không thể lên được, nhưng tôi sẽ đợi cô ở dưới phòng. Cô chuẩn bị nói những gì cô muốn với Sir Adopla nhé. Tôi không thể lên được, nhưng tôi sẽ đợi cô dưới phòng lúc mọi việc xong xuôi. Tôi ngồi thu lưu trên thành gờ bờ tường và khóc cay đắng. Phải dùng hạ sách với những con người tử tế, khiến tôi thấy mình hèn hạ không thể tưởng tượng được. Sir Adopla leo tít lên đây cùng 2 cô em gái thật. Ngài chắp tay và tiến về phía tôi, xin tôi đừng lùi lại. Cô chị tới sát cạnh, ôm chặt lấy tôi, còn cô em ôm cả 2 người chúng tôi. Sir Adopla nói, tôi xin chia sẻ với gia đình cô và xin lỗi về thái độ của mẹ chúng tôi đối với cô. Mẹ tôi là một người rất tuyệt vời, nếu như cô ở bên bà thêm một thời gian nữa và được bà thật sự tin tưởng. Mẹ tôi chỉ quý mến và tin tưởng một người khi người đó chịu ở lại lâu dài trong gia đình tôi. Dù sao tôi cũng rất xin lỗi. Không ai trong chúng tôi muốn điều này xảy ra cả. Tôi xin hứa bằng danh dự của mình, cô sẽ được trở về nhà. Ba tôi rất bận, nhưng cũng đã hỏi thủ tục để mua vé cho cô rồi. Tuy nhiên hiện tại đang là giữa mùa lễ của chúng tôi, nên các hãng hàng không rất hiếm chuyến bay tới châu Á và tới Việt Nam. Tôi không biết Việt Nam của cô ở đâu, nhưng tôi hứa cô sẽ có mặt ở nhà sớm nhất. Trong thời gian chờ vé, cô sẽ không phải xuống làm việc. Tôi sẽ nói Saira mang đồ ăn lên cho cô. Bây giờ thì tôi xin cô hãy xuống dưới cùng chúng tôi. Để có thể trở về, cô hãy rời khỏi đây và xuống dưới phòng nghỉ ngơi đi. Nói xong, Sơ đứng dậy. Tôi được 2 cô em dìu đứng lên theo. Tôi leo xuống dưới, biết chắc mình sẽ được về rồi.
nhưng tâm trạng của tôi nặng trĩu. Tôi đã lợi dụng lòng tốt và sự tin tưởng của những con người tử tế hiếm hoi ở đất nước này. Cũng không còn con đường nào khác ngoài cái cách mà Saira vừa đưa tôi vào. Cửa giải phòng của người giúp việc khóa chặt. Rồi tôi thấy Karen hớt hải chạy lên. Thấy Karen, Sơ Adupla gật đầu rồi đi xuống cùng các em gái của mình. Fatima cũng leo lên. Ngược lại với Karen, cô ta nhìn tôi đầy căm thù và khinh bỉ. Karen bảo cô ta mở khóa hành lang để tôi vào phòng. Cô ta bảo mặt sát tôi muốn chui vào đâu thì cứ chui, chứ cô ta không mở cửa cho loại người dối trá. Cô ta nói cô ta biết thừa tôi đóng kịch, vì chính cô ta cũng đang tính là làm thế để được về. Nhưng bởi vì bố mẹ cô ta đang thật sự ốm rất nặng, và tôi đã cướp mất cơ hội của cô ấy, vì từ giờ trở đi không ai trong nhà có thể xin về với lý do ấy nữa. Tôi im lặng chịu trận. Có lẽ Fatima có tâm sự với Saira và chỉ chớp thời cơ ấy để biến thành cơ hội dành cho tôi. Tôi không biết, nhưng mọi sự đã tới nước này, tôi chỉ còn có thể lao theo tới cùng thôi. Tôi nhỏ nhẹ nói với Fatima, đã phà xong những hơi thở thối khủng khiếp vào mặt tôi. Cô đừng bao giờ nói mà không có kiểm chứng. Nếu cô còn lải nhải kết tội tôi sẽ đánh cô trước khi tôi về đấy. Sau đó, tôi bỏ ra sân thượng, trải mấy tấm khăn lớn của Karen và nằm xuống, đầu nhức bưng bưng. Lúc đó chắc chỉ hơn 8 giờ tối, tôi ngủ rất lâu, mãi khi có người lay dậy tôi mới mở mắt. Saira đang nhìn tôi, chị nói, cô được tự do rồi đấy, Mama cấm không cho cô xuống bếp và không cho cô ra khỏi phòng cho đến lúc ba mua được vé. Bà không cho mang đồ ăn lên, nhưng tụi tôi vẫn giấu mang lên đây. Giờ dậy cố mà ăn đi, rồi vào phòng mà ngủ. Hôm sau, khi tôi tỉnh dậy, mọi người đã xuống dưới nhà hết. Tôi cũng mò xuống, cả đám nhìn tôi tò mò và khinh bỉ. Tôi lơ đi, vào kho, tôi lôi hết rau củ ra ngồi sắp xếp nhặt tỉa. Một lát sau, Mama bước vào, nhìn thấy tôi, bà hét lên, chỉ tay ra cửa. Tôi mặc kệ, trừng mắt lên nhìn bà, rồi làm tiếp công việc chẳng ai giao phó. Mama có vẻ sợ tôi, bà bước qua tôi như vô hình, rồi giao việc cho tất cả mọi người xong và rời đi rất nhanh. Saira vẫn lạnh lùng như cũ. 2 tuần sau, cô em áp út của Cuban gọi tôi vào phòng của cô và đưa tôi một phong bì. Bên trong là hộ chiếu của tôi, một vé máy bay về Việt Nam và $1.000. Cô nói ba biết chắc Mama sẽ không trả tiền lương cho tôi, nên ông tặng tôi số tiền này để có thể lo cho bệnh tình của ba mẹ tôi ở quê nhà. Cổ nghẹn cứng, tôi cảm ơn ba, Sơ Adupla và hai cô. Cô xua tay lắc đầu. Tôi biết tính mẹ tôi. Cô về bình an nhé. Nếu cô muốn làm việc ở đây, hãy điện cho tôi theo số này. Tôi sẽ đưa cô đi cùng tôi và chồng. Cô sẽ không phải chạm mặt mẹ tôi đâu. Tôi đi lên tầng cất vé. Ngày mai tôi sẽ thực hiện chuyến bay không có vé khứ hồi, mãi mãi. Hôm sau, tôi đi chào tất cả mọi người. Các madam đều chúc tôi khỏe mạnh. Tôi tìm thấy Mama ở gần cửa. Tôi định mở miệng chào bà, thì bà giận dữ chỉ thẳng tay lên tầng và đẩy tôi thô bạo về phía đó. Tôi đành leo lên. Buổi chiều hôm đó, Cuban đột nhiên xông vào phòng tôi. Cậu ta nói tôi hãy sắp xếp đồ đạc, cậu ta sẽ đưa tôi ra sân bay. Tới tận lúc tôi đi, mọi người vẫn đang túi bụi với công việc. Tôi đi không ai biết, trừ Saira. Tôi nhắn chào chị và trèo lên xe Cuban để ra sân bay. Sarah trốn sẵn bên trong. Khi xe chạy ra khỏi cổng thì nó nhổm lên, nắm chặt tay tôi và khóc. Tôi ngoáy cổ lại nhìn dãy dinh thự màu trắng nổi bật trước dãy núi đá, nơi mình vừa bước ra lần cuối cùng, tự nhủ không gì có thể bắt tôi quay trở lại nơi này thêm lần nữa. Khi Aman biết chuyện thì tôi đã được an toàn tại quê hương mình, kết thúc chuyến phiêu lưu cực nhọc 285 ngày ở Vương quốc 1001 đêm.
phần 7 và cũng là phần cuối cùng của tác phẩm Đừng Chết ở Ả Rập Xê Út xin dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.